A Trang bố của chú chị mình gặp sư pháp Nhẫn rồi. Đây. Đó, hạnh phúc luôn. Cho con đảnh lễ thầy sư pháp Nhẫn cái nha. Đảnh lễ sư pháp Nhẫn cái. Nhưng mà thầy bây giờ phong thầy khác nha. Dạ. Bây giờ mình kêu là sư đi. Hạnh phúc quá mọi người ơi. Hồi nãy giờ sư ngồi thiền. Bây giờ sư Hùng mới đi chung với tụi cô qua đi với chú. Hạnh phúc quá. Thì đâu hàng ngàn người. Chơi lên nè. Trả lời. Để xảy cho Bao nhiêu gì chú Hùng? Bao nhiêu chú Hùng? bao nhiêu chú Hùng? Hỏi trên xe bao nhiêu tụi con? hai gốc này. Đây này chú Hùng. Đây là chú Hùng. Đây, chú Hùng có lấy đi. Nói chung là cái này là con đổi sẵn này. Vậy thôi, có sao đâu. Đi vào đây. Dạ. Vui quá, sách vỏ vô cái. Kìa. Ủa lấy bát bo cho chú Hùng. Để đâu? Để ngồi qua. Cho chị nên vào phòng chứ đi để ngồi đây uống cà phê. Dạ. Hay đi vào phòng đi rồi đi. Dạ dạ. Mình riêng chạy cho nó. Rồi vali của hai. Dạ đó. Kêu đưa qua đây phòng đây ở trong phòng đây. Đem qua đây. Quá trời rộng luôn, ngôi chùa mà rộng quá trời rộng. Anh Trần Báu là ở cái chùa. Dạ. Dạ thì nói chung là ngọn gió nó thổi qua đây đó anh. Ngọn gió là nó thổi em đi đâu là em đi đó đó. Ở đây là rất là tốt đẹp, không khí là mát mẻ, còn ở Malaysia rất là nóng, cực kỳ nóng luôn. Ủa mưa hả? Nhưng mà lạnh đâu anh? Đợt trước em đi lạnh lắm. Malaysia. Em Hùng ơi. Ở đây là chú Hùng ơi. Em ở phòng này. Tài xế biết phòng, biết đấy mà. Tài xế biết. Đây này. Quá trời rộng luôn ha. Đó. Phòng của thầy A Chân Báu và chú chị mình. Rồi. Đó, phòng rộng quá trời luôn, phòng này đẹp quá. Dạ. Ồ, hôm nay được ngủ rồi này. Trong phòng A Chân Báu luôn, có hạnh phúc rồi. Quá vui rồi. Ông ngủ là phải nghiêm túc, không được làm ồn thầy đâu á.